chơi nó tiếp á, trông nó này các bạn kênh mở xã hội mà. Wow, hú đẹo, my god, sao có ngoài sao, iPhone đã buồn pháo thế này, mở lên mà. iPhone đã buồn pháo mất. Thằng mày chạy nữa. Mày trắng vì bọc hơn. Anh thích mày trắng. Wow, bách có tích không á? Cho biết đá, đừng mua đây nè. Người đã không mua nhé. Mỏ đã hay đó. Đây phải mỏ 2 dăm lại kia mà to dăm á. Dăm lại kia mà to. Đa mơ vậy mơ thịt này.
Con chẳng hẳn rồi lại ra bao rồi. Oh my god! Wow! Thế thì kén chồng nó vào Việt Nam em tất nhỉ? Chồng này, này đâu? Chồng mai. Oh my god, sao xí hả? Chia. Chồng nó mà đi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Từ đầu của Phạm. Oh my god. Chồng, đưa tay vào đây. Hả? Cái áo phát cái. Wow, mấy đốt nữa. Okay. Oh my god. Bóng này. Đăng ký cho xem quan trọng. Trong này nha. Dạ đây. Gió nó đây. Gió mẹ. Gió.
2,000 years later.